xấu, những cảm xúc tiêu cực nhất cho những người thân yêu nhất. Đừng để những cảm xúc tiêu cực hiển hiện trên khuôn mặt, vì đó là một loại biểu tình khiến người khác chán ghét bạn. Nếu ngay cả cảm xúc của bản thân mà còn không khống chế được, thì dù cho bạn có cả thế giới, sớm hay muộn bạn cũng sẽ phá hủy tất cả. Bạn có thể sẽ không bao giờ biết được những lúc bạn không khống chế được tâm trạng của bạn. Bạn đã nói ra những lời nói làm tổn thương người khác nhiều như thế nào. Một lời hay có thể sưởi ấm cả mùa đông. Một câu không hay có thể làm rét lạnh cả tháng 6. Bạn sẽ không biết được một lời buột miệng lúc nóng giận của mình có thể tổn thương người khác như thế nào, kể cả đó là những người thân thiết nhất. Càng trưởng thành, càng phải học được cách bao dung, học được cách khống chế cảm xúc. Đừng để những xúc động nhất thời khiến bạn vụt mất người bạn yêu thương nhất. Người sửa được tính cách của bạn là người bạn yêu. Người chịu được tính cách của bạn là người yêu bạn. Bình an ngự ở chốn nào? Phải chăng xa vắng ồn ào lặng im? Ngày nơi xáo động nhiễu phiền, nếu tâm tĩnh lặng, bình yên chính là. Sống điềm tĩnh. Này bạn, khi vui đừng vui quá, vì sẽ đến lúc buồn. Lúc buồn đừng quá buồn, vì sẽ có khi vui. Tiến lên một bước mà đánh mất mình, thì bạn ơi, nên dừng lại. Bước lui để hiểu mình, thì bạn cứ lùi thêm vài bước hay nhiều bước nữa cũng chẳng sao đâu. Những giá trị mà cuộc đời đặt ra để cho bạn vươn tới cũng chỉ là tương đối. Hai chữ thành công trong tương lai mà xã hội loài người đặt định đã giam nhốt cuộc sống hiện tại của bạn vào trong ngục thất. Có nghĩa gì đâu khi ta mãi bắt bóng đuổi hình, mà để cho hiện tại bị rơi khuất trong thế giới lãng quên. Một hôm hồn an tình, quay trở về với thân, thở vào ra dừng lặng, nghe đời vui trong ngần. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. Bảy thái độ của người biết sống. 1. Suy nghĩ tích cực. Suy nghĩ định hình con người chúng ta. Tức ta nghĩ mình thế nào thì ta sẽ như thế ấy. Bạn nghĩ bạn vô dụng, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ làm nên trò trống gì, vì bạn chẳng thèm hành động. Bạn nghĩ bạn thông minh, dĩ nhiên bạn sẽ thông minh, vì tự bản thân sẽ biết cách tạo nên điều đó. Chỉ cần suy nghĩ tích cực, mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Cuộc sống sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui riêng cho bản thân. 2. Thấu hiểu bản thân. Biết người tức là thông minh, biết mình tức là giác ngộ. Chiến thắng bản thân còn có ý nghĩa hơn là chiến thắng cả ngàn trận đánh. Đó là một bài học sâu sắc mà ai cũng cần biết. Tự chinh phục tâm của mình chính là ải lớn nhất mà con người phải trải qua. Do đó,
Chúng ta nên tập thiền định để hiểu bản thân, biết được bản thân thích gì và cần làm gì để thỏa mãn những điều mình thích, chính là cách giúp bạn sống vui hơn mỗi ngày. 3. Thay thế đố kỵ bằng ngưỡng mộ. Còn đố kỵ với thành công của người khác thì tâm bạn sẽ còn buồn phiền. Thay vào đó, hãy đón nhận sự thành công của người khác bằng sự ngưỡng mộ. Tâm bình thản sẽ giúp bạn có thể lấy cái tốt của người khác làm gương cho mình, từ đó có động lực phấn đấu. Đố kỵ chỉ làm lòng ta bị vấy bẩn, thậm chí tự khiến mình biến chất, trở thành người chuyên làm những hành động xấu xa mà ngay cả chính mình cũng không ngờ tới. 4. Tìm kiếm sự thanh tịnh ngay trong tâm. Cả đời làm việc, đến cuối cùng chỉ muốn bản thân được an nhàn để hưởng thụ cuộc sống. Ta thường tìm kiếm sự thanh tịnh ở bên ngoài, mà không hay biết rằng sự thanh tịnh thật ra nằm ở trong tâm ta. Nếu tâm ta bớt tham sân si, bớt ganh đua ghen ghét, tự khắc sẽ cảm thấy tâm hồn thật thanh thản, thấy cuộc sống bỗng nhẹ nhàng làm sao. 5. Làm chủ cơn giận. Tức giận chỉ là một cục than hồng có thể làm đau người khác, nhưng người bị bỏng đầu tiên chính là bản thân bạn. Sẽ có lúc bạn cáu gắt với mọi người, nhưng bạn đâu ngờ điều đó lại làm hại chính bản thân mình. Đừng bao giờ nói bất kỳ câu gì khi bạn tức giận, bởi giận quá mất khôn. Dễ nói ra những lời nặng nề làm tổn thương người khác, làm đổ vỡ những mối quan hệ. 6. Nhân từ với tất thảy mọi người. Người biết sống luôn nhẹ nhàng với trẻ con, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với người yếu thế và người lầm lỗi. Một lúc nào đó trong đời, bạn sẽ rơi vào những hoàn cảnh đó. Thế nên, hãy biết động lòng trắc ẩn với mọi người từ hôm nay. Ai cũng có nỗi khổ riêng. Có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Chỉ có họ mới thấu. Hãy sống nhân từ để yêu thương, đồng cảm với họ. Khi luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ, đời bạn sẽ luôn đẹp, mọi thứ đều hoàn hảo. Tâm can bạn sẽ thanh lọc bởi những hành động tốt đẹp bạn dành cho người khác. 7. Tùy duyên. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Vì vậy, nếu muốn nắm bắt gì đó, đặc biệt là tình yêu, thì hãy để tùy duyên. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn và không còn khả năng cố gắng. Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Tâm sẽ nhẹ nhàng nếu bạn để mọi thứ tùy duyên. Đó là cách để bạn có thể dễ dàng chấp nhận cuộc sống hơn. Tình, tiền, danh, lợi nghìn năm, kiến bò miệng chén, kiếp tầm trói trăng. Ai chưa xuyên suốt hồng trần, thì thôi cứ tiếp đánh vần mộng mơ. Khi con sống dập bơ phờ, hoát nhiên đại ngộ, bên bờ
khổ vui. Cách sống ta chọn. Ta chọn chân thành và nói lời thẳng thắn, vì ta hiểu rằng những lời nói dối trá, trái với lương tâm, chỉ dùng để tạm thời đối phó tình huống. Chỉ có sự đối đãi thật lòng và những lời nói chân tình mới thật sự giải quyết tận gốc vấn đề và không để lại hậu họa. Ta trân trọng nghĩa tình không phải vì ta quỵ lụy, mà vì không nhất thiết phải vứt bỏ khoảng thời gian tốt đẹp giữa chúng ta. Ta chọn làm người lương thiện không có nghĩa ta mềm yếu, mà vì ta hiểu rằng lương thiện là bản tính nguyên sơ của con người, nhân chi sơ tính bổn thiện. Làm người không nên chọn con đường trở thành kẻ ác. Người ác tất sẽ có báo ứng. Ta chọn khờ khạo không phải vì ta khờ khạo thật, mà vì ta hiểu rằng khi đối diện với hiểu lầm, oan ức, bất công thì không nên so đo tính toán quá, cứ nở nụ cười mà lặng nhìn thế thái nhân tình. Đôi khi giả ngốc không phải là ngốc thật, mà chỉ là muốn trao cho đối phương thêm một cơ hội. Ta chọn nhường nhịn không có nghĩa ta thụt lùi, mà vì ta hiểu rằng một sự nhịn chính sự lành. Nhịn một chút thì sóng yên biển lặng, lùi một chút thì thấy biển rộng trời cao. Ta chọn tha thứ không phải vì ta nhu nhược, mà vì ta hiểu rằng tha thứ là một trong những đức tính tốt đẹp nhất trên đời, không bao giờ là sai cả. Ta lựa chọn tha thứ còn một nguyên nhân khác, không phải vì ta không giữ vững lập trường, mà bởi vì ta hiểu rằng mọi chuyện không nên làm cho tuyệt tận. Cuộc đời vốn dĩ có nhiều điều dù ta có muốn hay không, chúng vẫn tồn tại. Tuy nhiên, khi đối diện với cuộc đời thì thái độ sống của mình như thế nào mới là điều quan trọng nhất. Thuận nghịch vốn nơi trần cảnh, chớ để lòng bị đóng khung. Giữa vô thường ngồi tĩnh tại, nụ cười trải đến vô chung. Chính bí kíp giữ tâm hồn bình yên. 1. Tránh xa những cuộc đối thoại tiêu cực và người tiêu cực. 2. Đừng ôm ấp hận thù và sự giận dữ. Học cách quên lãng và biết tha thứ. 3. Đừng ganh tị với người khác. 4. Hãy chấp nhận những gì không thể thay đổi. 5. Hãy học kiên nhẫn hơn và tha thứ bao dung hơn với con người và sự việc. 6. Đừng nhìn sự vật, sự việc dưới quan điểm cá nhân, phiến diện từ một phía. 7. Đừng chìm đắm vào quá khứ mà bỏ quên hiện tại và làm ảnh hưởng đến tương lai. 8. Học cách thả lỏng tinh thần. Trong một ngày, hãy dành ít nhất 10 phút để nhìn lại ngày qua và thư giãn tinh thần giữa dòng sống hối hả. 9. Cách thả lỏng, thư giãn hay nhất là đi thiền hành mỗi ngày. Khi tâm được thanh thản, thân
sẽ nhanh chóng phục hồi năng lượng, thư thái, bình an. Hãy nhớ, không ai có thể cho bạn sự bình yên ngoài chính bạn. Cuộc đời, ồ lạ nhỉ, hạnh phúc bạn ưu phiền. Thôi ta về cõi thiền, lặng hai miền mỏi mệt. Đừng đợi chờ hạnh phúc. Nếu chỉ ngồi chờ hạnh phúc đến với mình, thì có lẽ bạn sẽ phải chờ đợi suốt đời. Vậy nên, hãy chủ động tạo nên hạnh phúc bằng những cách gợi ý sau đây. 1. Khi có những ý nghĩ và nỗi buồn, hãy xua chúng ra khỏi đầu và nhớ rằng có những hoàn cảnh bạn không có đủ sức để thay đổi. Vậy cách tốt nhất là bình tĩnh suy xét mọi việc. 2. Hãy quen với việc cảm thấy mình hạnh phúc và biến điều đó thành một trong những bài tập thực hành chủ yếu của bạn. Hãy thường xuyên cười với bản thân và những người khác, và hãy để cho mọi người hiểu rằng bạn là người hạnh phúc. 3. Cố gắng làm những người xung quanh hạnh phúc. Khi bạn thấy một người nào đó gặp nạn, hãy đề nghị được giúp đỡ họ, dù việc bạn làm có thể là rất nhỏ. Ví dụ như chỉ đường cho một khách du lịch để anh ta nhanh chóng đến được nơi muốn đến. Niềm vui của người được bạn giúp đỡ chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy vui hơn. 4. Đừng quên những người đã làm cho cuộc đời bạn sáng sủa hơn, bớt khổ hơn. Hãy chủ động dành nhiều thời gian cho những người đó. 5. Cố gắng bớt chỉ trích hành động của người khác sẽ giúp bạn tránh được nhiều cảm giác tiêu cực. 6. Hạn chế tối đa sự ganh tị, vì nó có thể làm hại cả cuộc đời bạn. Nhiều người cảm thấy mình bất hạnh mà không hề nhận ra rằng những kỳ vọng của họ hoàn toàn không thực tế, và hạnh phúc là một khái niệm tương đối. 7. Đừng cố gắng để ngay lập tức thành người hoàn toàn hạnh phúc. Bạn nên vui mừng với những việc nhỏ hơn là chờ đợi một điều gì đó thật to lớn. Ai càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu. Tĩnh lặng giữa đôi bờ. Có được thì có mất, có buồn ắt có vui. Cả hai đều chẳng thật, không hân hoan ngậm ngùi. Dứt mưa thì tới nắng, hết trắng rồi đến đen. Dáng ai ngồi lặng lặng, nhìn mây trôi êm đềm. Hôm nào vừa hội ngộ, sáng nay chia đôi đường. Thoáng gặp rồi ly biệt, xót xa vì tơ vương. Có yêu thì có phụ, nốt thanh bạn nốt trầm. Bấp bênh đời như thị, trách ai mình khổ tâm. Hôm nay rồi cũng sẽ trở thành ngày hôm qua, và ngày mai cũng thế, lùi quá khứ
nhạt nhòa. Biết hai từ chấp nhận là biết sống tùy duyên. Kiếp nhân hoàng lận đận, chấp mê làm đảo điên. Qua phố lòng tĩnh lặng, ngắm dòng đời biến thiên. Biết trăm năm là mộng, chuốc chi thêm ưu phiền. Đừng đợi già mới ngộ ra điều khiến mình hạnh phúc. Hạnh phúc là gì? Đến nơi đâu mới tìm được hạnh phúc? Con người vẫn luôn mong muốn tìm đến được bến bờ hạnh phúc, nhưng lại không hiểu rằng hạnh phúc có trong những điều rất giản dị. Bạn có bao giờ ngồi một mình thinh lặng và suy nghĩ về những câu hỏi như: bạn là ai? Tại sao bạn có mặt trên cõi đời này? Điều gì quan trọng nhất trong cuộc sống của bạn? Câu trả lời tùy thuộc vào mục đích sống của bạn là gì. Nếu mục đích sống của bạn là sự giàu có, thì tiền bạc là quan trọng nhất. Nếu đó là có được một địa vị cao trong cuộc sống, thì sự thăng tiến trong sự nghiệp là điều quan trọng nhất. Còn nếu đó là hạnh phúc, thì gia đình và tình yêu và đời sống tâm linh là quan trọng nhất. Người hạnh phúc là người biết mang lại hạnh phúc cho những người xung quanh. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng nhất trong cuộc sống của mỗi con người chính là sống làm sao cho mình được hạnh phúc. Và để làm được điều đó thì cần phải mang hạnh phúc đến cho gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Và cũng đừng quên mang hạnh phúc đến cho chính mình bằng những thú vui giải trí cùng mọi người xung quanh nhiều hơn. Cuộc sống luôn đa dạng và phong phú. Hãy luôn quan tâm đến tất cả những điều đó. Khi bạn đau ốm, có người tận tình chăm sóc cho, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn lạnh, có người ôm bạn, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn khóc, có người an ủi bạn, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn già, có người bầu bạn cùng, cũng là hạnh phúc. Khi bạn sai, có người bao dung, tha thứ cho bạn, cái này là hạnh phúc. Khi bạn vất vả, có người thương xót, đây cũng chính là hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là quanh bạn có bao nhiêu người, mà là có bao nhiêu người bên cạnh bạn. Hạnh phúc không phải là bạn lái những chiếc xe sang trọng, mà là bạn lái xe về đến nhà bình an. Hạnh phúc không phải là bạn tích trữ được bao nhiêu tiền, mà là mỗi ngày thể xác và tâm hồn được tự do, được làm những việc mình yêu thích. Hạnh phúc không phải là chồng, vợ của bạn thành công, xinh đẹp ra sao, mà là chồng, vợ của bạn luôn có thể nở nụ cười rạng rỡ. Hạnh phúc không phải là được ăn ngon, mặc đẹp, mà là không có bệnh, không có tai ương. Hạnh phúc không phải là lúc bạn thành công được tung hô nhiệt liệt, mà là lúc bạn sa cơ, vẫn có người nói: bạn tôi à, cố lên. Hạnh phúc không phải là bạn nghe qua bao nhiêu lời ngon ngọt, mà là khi bạn bi thương rơi lệ, có người nói với bạn rằng: không sao đâu mà, đã có tôi ở đây. Và hạnh phúc là khi
còn có cha mẹ bên đời. Chúng ta không được sanh ra trong quyền quý, nên tất cả phải dựa vào nỗ lực tự thân. Hãy dặn mình đừng bao giờ bỏ cuộc, vì tương lai phía trước còn rất dài. Chúng ta không có trái tim sắt đá hay kim cương, lúc mịt mù cũng sẽ lo sợ, khi đau lòng cũng muốn khóc than. Nên nhớ chăm sóc mình tốt một chút, vì khi biết trân trọng mình thì người khác mới trân trọng bạn. Biết cách thương lấy mình thì mới có thể thương yêu người khác. Chúng ta không phải người ăn nói điêu luyện, nên gặp ai hiểu thì không cần giải thích. Kẻ không hiểu thì giải thích cũng chẳng để làm gì. Cứ thẳng thắn làm người, không thẹn với trời đất và lương tâm là được. Thời gian lâu ngày sẽ soi tỏ lòng người. Bất kể là loại tình cảm nào, chỉ cần mình chân thành sẽ gặp người sâu sắc. Chỉ cần mình hết lòng sẽ có người cảm nhận được. Cuộc sống có rất nhiều việc không thể dự đoán trước, có nhiều đáp án không cần giải thích thêm. Nếu thấy vui thì tiếp tục, dù mưa hay gió, hãy cứ kiên trì. Đường dưới chân là tự mình đi, khổ trước mắt phải tự mình trải nghiệm. Niềm đau trong lòng cũng tự mình chịu lấy. Đừng bao giờ ỷ lại vào bất kỳ ai, cũng không cần chờ đợi gì ở người khác. Dựa vào ai cũng không bằng dựa vào mình. Ai tốt đẹp cũng không bằng bản thân mình tốt đẹp. Cho nên dù làm gì cũng nhớ chú ý hoàn thiện lấy chính mình. Vũ khí sát thương. Có người hỏi, trong tình cảm, điều gì dễ khiến người đau lòng? Tôi nghĩ phần lớn là lời nói. Lời nói được xem như chìa khóa để mở lòng người khác, mà cũng là vũ khí sát thương người nhanh nhất. Bạn chưa nhìn thấy biểu hiện đau khổ của người bị trúng thương, sẽ không thể biết câu nói của mình làm đau họ đến mức nào. Rất nhiều khi, lời nói như lưỡi dao vô hình, giết người không thấy máu, nhưng vô cùng sắc bén và tàn nhẫn. Một câu nói vô tâm, một ánh nhìn lạnh lẽo, một động tác bốc đồng cũng đủ làm tan bao nhiệt huyết trào dâng. Lúc tranh luận không lựa lời, khi quá khích nói tùy tiện, đều có thể trở thành lưỡi dao đâm vào lòng người khác. Mối quan hệ càng gần gũi, vết thương sẽ càng sâu. Nhiều khi người phát ngôn quá vô tình khiến người nghe tan nát. Cũng có thể do thói quen ăn to nói lớn, khẩu xà tâm Phật. Cũng có thể vì tâm tình không tốt, nổi giận vô cớ. Nhưng cũng nên nghĩ qua, đối phương yêu thương mình thế nào mới có thể chịu đựng và bao dung lâu như vậy. Thời gian trôi qua, vết thương có thể liền, nhưng vết sẹo sẽ không bao giờ mất đi, mà có thể bị đau hay nổi ngứa nếu bất chợt đụng vào. Tuy lời nói không trực tiếp lấy được mạng ai, nhưng rất dễ làm hao mòn tình cảm, đẩy người xa ta, làm mất đi nghĩa ân, khiến cho đời lạnh lẽo. Thật ra khi ở cùng nhau,
Người ta cố tình lạnh nhạt những mong đợi của mình chính là sự tổn thương lớn nhất. Lòng chết rồi, quay lưng rồi thì sao cứu vãn được? Người thất vọng nhiều sẽ trở nên lặng lẽ, thời gian lâu dần sẽ trở thành lạnh lẽo. Rất nhiều vấn đề không phải một câu xin lỗi là đổi lại được lời an ủi không sao. Trong một mối quan hệ, hòa hợp được vốn không dễ dàng. Tổn thương rồi muốn quay lại thuở ban đầu hầu như là không thể. Tổn thương người rồi hối hận, chỉ bằng mở rộng lòng một chút, quản lý cảm xúc mình tốt một chút, chú ý lời ăn tiếng nói một chút, trân trọng người bên cạnh, hết lòng với hiện tại, thì sẽ giữ được những ân tình tốt đẹp. Khi nóng giận, đừng nói chuyện. Khi nóng giận, đừng nói chuyện, vì chúng ta không thể lường trước được những lời mình thốt ra có thể tổn thương người đối diện hay không. Khi bản thân đang không cân bằng, tốt nhất là im lặng, vì mọi phát ngôn lúc này đều bị nhiễm hơi nóng của lửa giận, chẳng nói gì hay ho. Nổi nóng với người mình quan tâm, càng nghĩ chỉ càng giận. Ai trọng ai khinh nên phân biệt rõ ràng. Nếu có thể luận tình thì tốt nhất đừng nói lý. Nổi nóng với người không liên quan vốn là tự tìm phiền não. Lấy lỗi lầm kẻ khác hành hạ bản thân, thương tổn chỉ có chính mình. Con người vì sao lại tức giận? Nghe những lời đồn thổi vô căn cứ, bị đâm thọt sau lưng gây hiểu lầm, bị đối xử không công bằng, không nhận được sự tôn trọng cần thiết. Có những lúc không thể không giận, vì hỉ nộ ái ố là những cảm xúc không phải ai cũng có thể khống chế trong cuộc đời. Lỡ nóng giận rồi thì nên dừng cuộc nói chuyện để lòng bình tĩnh lại. Thực tập quên đi ấm ức, gánh vác trách nhiệm, bước qua lỗi lầm, xóa bỏ đau thương, thì công việc mới ngày càng mở rộng, cuộc sống cũng theo đó mà trở nên thoáng đãng, nhẹ nhàng hơn. Nóng giận và bản lĩnh. Không thể phủ nhận rằng ai cũng có lúc gặp phải phiền phức, khiến tâm trạng trở nên tồi tệ. Có người vì áp lực cuộc sống quá nặng nề, có kẻ bởi công việc bất như ý, cũng có người do tình cảm không được êm xuôi. Mỗi người tự dùng phương cách riêng để hóa giải cảm xúc tiêu cực. Cũng có kẻ nổi khùng la hét, thậm chí mắng, đánh người để trút bỏ bực dọc trong lòng. Con người tốt xấu phần nhiều do hoàn cảnh tạo nên. Người dễ nổi nóng là bởi quen được nuông chiều, chỉ biết có bản thân mà không quan tâm, không đặt mình vào hoàn cảnh người khác để suy xét. Nói thẳng ra là ích kỷ. Thông thường, chúng ta dễ nổi nóng với người thân bên cạnh và đối xử với họ sỗ sàng hơn với người lạ. Đôi khi ỷ vào tình cảm họ dành cho mình, rồi mặc sức xấu tính, đụng chút là ta nổi giận và đòi hỏi, mà không nghĩ tới việc sẽ gây ra tổn thương cho người thân. Một bên thì hưởng thụ tình thương của họ, một bên thì không ngừng nổi nóng, không ích kỷ, thì gọi là gì?
Chúng ta cần nhìn lại thái độ của mình, xét xem có nên tiếp tục như vậy nữa hay không. Thực tế cho thấy chỉ những người thiếu bản lĩnh kiềm chế mới dễ dàng tức giận. Chúng ta đều hiểu, nổi nóng không giải quyết được vấn đề, mà cần phải đối diện chuyện bất như ý, để từ đó bình tĩnh xem xét, rồi tìm phương hóa giải. Thử nghĩ, tính nóng nảy khiến ta mất đi bao tình cảm, tổn thương bao nhiêu người, ảnh hưởng bao nhiêu việc. Một khi lửa giận nổi lên, không cách gì giữ tâm bình tĩnh để tiếp xúc với người, cũng không thể làm việc bình thường. Ngay cả việc hít thở cũng thấy khó khăn, không ích lợi gì cả. Cho nên, đừng cho rằng thói quen dễ nổi nóng là bình thường. Một người mà ngay cả cảm xúc của bản thân cũng không kiểm soát được, chỉ cho thấy sự ích kỷ và bất lực của họ mà thôi. Vì thế, hãy chứng tỏ bản lĩnh của mình từ những tính cách đơn giản nhất mỗi ngày. Đôi điều về sức khỏe. Hiện nay, rất nhiều người đang tự bào mòn sức khỏe, đốt cháy sinh mệnh mình. Chúng ta thường viện cớ công việc quá bận rộn nên không sinh hoạt điều độ, không chịu khó tập luyện thể dục, không quý trọng bản thân, để sức khỏe đi xuống từ khi còn rất trẻ. Nhiều người phải đợi đến lúc bệnh tình chịu hết nổi mới đi khám sức khỏe. Cơ thể có vấn đề hoặc về hưu rồi mới bắt đầu dưỡng sinh. Sức khỏe bất ổn rồi mới biết quý trọng và bảo vệ, liệu còn kịp nữa không? Nếu đang trẻ mà cơ thể đã kiệt quệ, dù tạo ra bao nhiêu tài vật ngoài thân cũng có ích lợi gì. Trên thế gian này, người giàu có thế nào cũng không cách gì mua được sức khỏe. Nhiều lắm chỉ có thể xây một nấm mộ đẹp mà thôi. Cho nên hãy chú ý tới sức khỏe ngay từ bây giờ, trước khi quá muộn. Chấp nhận sự tương đối. Chúng ta ban đầu đến thế giới này là vì không thể không đến. Cuối đời rời đi cũng vì không thể không đi. Còn đoạn đời ở giữa là tùy mỗi người lựa chọn. Mỗi người có một lối sống riêng. Có người xem tiền của, con cháu, ái tình, hơn thua là nguồn sống. Có kẻ lấy cảm ơn, vui vẻ, khoan dung, biết đủ làm kim chỉ nam. Do sự lựa chọn khác nhau mà kết quả cuộc đời cũng không ai giống ai. Lúc trẻ có thể muốn rất nhiều thứ, khi nằm trên giường bệnh, muốn lo cũng không được. Sự lo lắng sẽ chuyển sang bên cạnh. Bạn bè thân thích sợ bị mượn tiền, cha mẹ lo con không qua khỏi. Bạn đời sợ phải liên lụy ốm đau, lãnh đạo lo không ai làm việc, liền gấp rút tìm người thay thế. Bác sĩ sợ bạn không đủ tiền, vừa kê toa thuốc, vừa nhắc nhở viện phí. Lúc này, có khó chịu hay kiêu kỳ cũng không làm gì được. Cho nên khi còn khỏe mạnh, nhất định phải biết chăm sóc bản thân, tranh thủ sống cuộc đời mình mong muốn. Ai ở đời cũng không dễ dàng gì. Ngọt bùi cay đắng, buồn vui có đủ. Có thể biến cuộc đời đau khổ thành lãng mạn, chuyện thế gian bạc bẽo thành những mối thâm tình, thì mới gọi là bản lĩnh.
vì thế gian này đâu có gì là hoàn mỹ. Mặt trời đứng bóng liền ngã về phía tây, mặt trăng vừa tròn là chuyện khuyết. Cho nên cảnh tươi đẹp nhất vẫn là khi hoa chưa nở tròn, trăng chưa tròn vành. Cảm giác thiếu một chút mới trở thành vĩnh hằng, không hoàn mỹ mới gọi là nhân thế. Biết chấp nhận thì không gì trở thành vấn đề, như người biết cúi đầu thì không va vào khung cửa, chịu nhường đường mới khỏi phải bon chen. Lòng cầu thị thì sẽ nhanh tiến bộ, tâm biết đủ luôn hạnh phúc tròn đầy. Hạnh phúc từ khi biết cách nhìn. Tâm ta bị nặng xuống và khổ đau tìm tới với ta, thường là vì ta thấy ai cũng xấu, cũng đáng nghi. Nhưng ta quên đi một điều hết sức quan trọng trong đời sống, rằng ta nghĩ xấu cho ai là tâm ta xấu trước, ta nghĩ tốt cho ai là tâm ta tốt trước. Ta chỉ có hạnh phúc và thoải mái, đầy nghị lực để sống, khi ta nghĩ được rằng mọi người chung quanh ta không ai xấu cả. Nếu có chăng chỉ có cái tâm ta xấu, khi nó đang nghĩ xấu về một người khác, và ta biết rất rõ rằng người kia xấu vì họ chưa có đủ điều kiện để biểu hiện cái tốt của họ ra đó thôi. Ta hãy thực tập nhìn vào những cái tốt của người, để tâm ta có nhiều cơ hội đi lên. Ta thử thực tập một ngày, một tháng hay một năm, đừng thấy ai xấu cả. Thử xem tâm ta có nhẹ nhõm và thanh thoát hay không. Ta hãy phát tâm là một đốm lửa nhỏ giữa mùa đông, hay một giọt nước nhỏ giữa mùa hạ, để tâm ta có mặt trong tâm mọi người. Xa hơn thế, nếu không nhìn được cái tốt của người khác, thì ta nên tập nhìn mọi người với cái nhìn như thị, nghĩa là với cái nhìn như thể, như thế. Ánh nhìn càng đơn giản thì tâm thái ta càng trở nên trong sáng, nhẹ nhàng. Điều này thoạt nghe đơn giản, nhưng để có cái nhìn như thế lại không hề giản đơn. Xin sự sống cho tôi lần cơ hội, để tâm tình mở lối, biết khoan dung. Nhìn nhận thế không vội vàng kết tội, hiểu và thương, mong trải đến vô cùng. Tự tại. Tâm ít tham cầu, khổ tự nhiên sẽ giảm đi. Miệng ít nói lời vô nghĩa, họa tự nhiên sẽ giảm đi. Bụng ít ăn đồ độc hại, bệnh tự nhiên sẽ giảm đi. Lòng ít suy nghĩ điều rối rắm, nỗi buồn tự nhiên sẽ giảm đi. Tình thương thì không có nước mắt, hiểu rồi thì không cần nhiều lời. Duyên đến nên trân trọng, duyên hết thì buông tay. Cuộc đời vốn là không, mỉm cười nhìn đời và người, an nhiên ngắm mặt trời mọc rồi lặn, tự tại nhìn hoa nở rồi tàn. Thì bụi trần vướng vào đâu, người phiền được chỗ nào. Chào mừng bạn đang đến với kênh Một Đời An Nhiên. Sau đây, mời bạn lắng nghe bài viết Tìm mình giữa dòng người,
tìm người giữa dòng đời. Giọng đọc Trần Ngọc Sang. Khi đã có cho mình ước mơ thì đừng bao giờ vội vàng từ bỏ. Có một nỗi đáng sợ còn to lớn hơn gấp trăm vạn lần. Đó là khi bản thân không biết làm gì, không biết mình đang cần gì và muốn gì. Thành công và thất bại luôn song hành. Thành công đâu dễ gì có được, thất bại bao nhiêu lần vẫn là chuyện hiển nhiên. Dù kết quả có thế nào cũng đừng vội nản lòng. Sinh ra không phải ai trong chúng ta cũng là người tài giỏi. Bất cứ điều gì cũng cần cả một quá trình để có thể sở hữu được mọi thứ như mình mong muốn, đạt được những thứ mà chúng ta muốn có. Thành quả có được không chỉ cần sự nỗ lực, không chỉ cần phấn đấu, mà còn cần cả sự quyết tâm trong một khoảng thời gian rất dài. Đã có một khoảng thời gian, cuộc đời tôi chẳng biết mình là ai, mình sống vì điều gì, mình đang yêu thích điều gì là phù hợp với chính bản thân mình. Nhận ra mọi người xung quanh, ai ai cũng có cái để làm, ai ai cũng có cái để theo đuổi, để nói đến, càng khiến tôi hoang mang về chính mình. Tôi yêu thích công việc như thế nào? Không, tôi không biết. Bản thân tôi thì nên chọn cho mình những dự định như thế nào là phù hợp nhất? Không, đáp án của tôi vẫn là không. Để thay đổi cuộc sống hiện tại, tôi phải bắt đầu từ đâu? Không. Hãy hỏi Chúa giúp tôi, hãy hỏi Phật giúp tôi. Vì tôi không thể biết mình là ai, thì làm sao có thể trả lời câu hỏi này được cơ chứ? Tôi đã từng như thế đấy. Khi mà những đứa bạn thường xuyên cập nhật về những đất nước chúng đã đặt chân đến, chinh phục những điều mới mẻ ở thế giới vô cùng xa lạ ngoài kia, tôi thèm thuồng vô cùng. Giả như mình cũng có thể giống như các bạn của mình, có thể đi và không sợ chết, có thể đi mà không cần lo đến vấn đề tiền bạc, có thể đi mà không cần suy nghĩ quá nhiều, có thể đi và tuổi trẻ cũng được một lần rực rỡ như thế. Chỉ cần được đi và trải nghiệm. Những người bạn xung quanh tôi thường xuyên có được sự thăng tiến trong công việc, kiếm được những khoản tiền kết xù, có một cuộc sống đầy đủ, không chật vật, không lo lắng, càng không bao giờ có những khoản nợ như tôi. Tôi chỉ ước giá như mình được bằng một góc của các bạn ấy, thì cuộc sống chắc sẽ dễ thở hơn rất nhiều. Khi mà những người bạn xung quanh tôi thi thoảng lại có những suy nghĩ, những tư tưởng táo bạo để có thể làm mới cuộc sống của mình, để thay đổi những gì ở hiện tại, mặc dù đã rất tốt nhưng vẫn chưa đủ với tụi nó, thì tôi lại vẫn chưa thể can đảm chọn cho mình những dự định mới. Sẽ có một khoảng thời gian cuộc đời của chúng ta dễ dàng trở nên thụ động với những gì mình đưa ra, chán nản với những gì mình đang có, suy nghĩ về lý tưởng sống với dự định cho cuộc sống tương lai của mình lạc trôi một cách vô định như thế, vô phương hướng như thế. Nhưng cuộc sống là vậy, không ai hơn ai, cũng chẳng ai tài giỏi hơn ai. Kết quả thật ra không quan trọng, quan trọng nhất vẫn là quá trình nỗ lực của chúng ta như thế nào. Đừng bao giờ cố gắng để hiểu được cuộc đời bạn là ai, tìm kiếm cho bản thân kết quả cuối cùng của số phận mình. Nếu bây giờ chúng ta không tự mình đứng dậy để làm tất cả mọi thứ mà bản thân có thể làm được, thì không một ai có thể giúp đỡ chúng ta cả. Người khác không thể giúp đỡ được mình, cuộc đời không thể cho ta một cuộc sống tốt đẹp hơn nếu ngay cả bản thân cũng không tỉnh táo đứng dậy từ những vấp ngã, từ những bế tắc không lối thoát của ta. Không có chuyện gì dễ dàng hơn và luôn cho chúng ta một kết quả như mong muốn ngay từ những ngày đầu tiên. Càng khó để nhận ra
bản thân rốt cuộc có được bao nhiêu phần trăm kiên nhẫn đến cùng. Càng khó để nhận ra cuộc đời không như là mơ. Muốn có thật nhiều tiền thì phải biết lao động. Công việc nào cũng cần đến sự lao động. Không bỏ sức để lao động thì đừng nghĩ rằng việc ngồi mát ăn bát vàng là chuyện dễ dàng có được. Chỉ chúng ta mới có thể tự giúp lấy mình. Không phải cuộc sống này cô độc tàn nhẫn với chúng ta, mà là sống không vì mình thì mấy ai có thể giúp được mình. Dù họ có sẵn lòng giúp đỡ ta nhiều như thế nào mà chính chúng ta lười biếng thì mọi thứ cũng đều là vô nghĩa, đều là con số không tròn trĩnh. Tự thân lập nghiệp không chỉ cho chúng ta nhiều trải nghiệm hoàn toàn mới mẻ, mà bên cạnh đó còn tạo dựng cho chúng ta một nghị lực phi thường hơn, cứng cỏi hơn, mạnh mẽ hơn và tự tin hơn. Dám làm, dám chấp nhận nhiều hơn, để sau này không chỉ những khó khăn mà còn vô vàn điều không hay khác xảy đến, nhưng chúng ta vẫn có thể kiên định đứng vững trên đôi chân của mình, không hề sợ hãi, cũng chẳng hề nao núng, và càng không dễ rơi vào bế tắc như những ngày đánh mất bản thân mình trước đây. Chúng ta ai cũng có một đáp án lớn nhất cho cuộc đời của mình. Câu trả lời phụ thuộc vào rất nhiều từ hành động bây giờ của mỗi chúng ta. Hãy nghĩ đến những khoảng thời gian đã trôi qua một cách vô ích, những tháng ngày chỉ biết nhìn người khác sống, nhìn người khác phát triển, nhìn người khác có một cuộc đời rực rỡ, để làm cho cuộc sống tẻ nhạt của mình ngày càng tốt đẹp hơn. Mọi người cố gắng 1, chúng ta nên nỗ lực 9, 10. Mọi người dành một ngày 8 tiếng để làm việc, thì chúng ta nếu như không có đủ tài năng như họ, hãy làm việc mọi lúc mọi nơi trong khả năng của mình. Mọi người làm việc với những gì họ đang có, còn chúng ta hãy cố gắng làm thêm cả những việc mà chúng ta cho rằng nó quá sức mình. Chẳng có giới hạn nào dành riêng cho bất kỳ ai. Khi sự cố gắng đạt đến đỉnh điểm thì mọi giới hạn đều có thể được phá vỡ. Hôm nay, giới hạn của ta chỉ đạt được ở mức độ này. Ta cho rằng bản thân đã làm tốt và đủ để có thể có được thành công như thế này. Nhưng nếu nỗ lực hơn thì giới hạn bây giờ của bản thân ta vẫn chỉ là một cột mốc thấp, rất thấp so với nhiều điều to lớn hơn mà chúng ta có thể làm. Cứ thử đi, đừng sợ. Không thử thì làm sao biết được bản thân mình có nhiều nghị lực đến cỡ nào. Xuất phát điểm của chúng ta có thể chậm hơn họ, nhưng không đồng nghĩa với những gì chúng ta đạt được sẽ thua kém họ. Vậy nên đừng cứ mải mê với những suy nghĩ tiêu cực về bản thân mình. Thức dậy thật sớm, dành thời gian tưới nước cho chậu hoa ở góc phòng, lên kế hoạch cho chính mình và ghi chép nó cẩn thận vào cuốn sổ tay vẫn dùng hàng ngày, xem nó như một lời nhắc nhở bản thân. Và hít vào một hơi thật sâu, mỉm cười nhẹ một cái, nhắc đi nhắc lại với chính mình nhất định sẽ có cả thế giới trong tay, vì thế giới này có quá nhiều điều để mình có thể làm được. Sự thành công đến muộn càng cho ta thêm nhiều thứ. Một trong số đó là bản lĩnh của bản thân. Trưởng thành không chỉ có nước mắt, không chỉ có tuyệt vọng, không chỉ có những ngày tháng cơ cực, mà hơn hết, trưởng thành còn cho ta được những năm tháng thanh xuân vô cùng rực rỡ, vô cùng mặn mòi. Mặn mòi vì được vấp ngã nhiều, điều mà hầu như ai bước vào đời cũng đều rất sợ. Khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn chưa đủ can đảm. Khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn chưa đủ bản lĩnh. Khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn còn ngại dấn thân. Và khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn chưa thể có cho mình những hướng đi mới. Thế nên đừng sợ hãi, bước tiếp thôi. Phớt lờ tất cả mọi thứ xung quanh mà bước tiếp, vì chúng ta sinh ra không thể là một người thất bại. Trong cuộc đời này có rất nhiều người luôn cho họ cái quyền được phán xét chúng ta. Phán xét một cách thoải mái,
phán xét một cách chắc nịch, như thể họ luôn ở trong cuộc đời của chúng ta từng phút từng giây chứ chẳng đùa. Nhiều người mất tâm mất tích như một cơn gió, chẳng kịp thổi ngang qua cuộc đời ta. Nhưng khi họ nói đến ta, họ luôn cho mình cái quyền như thể họ là người tài giỏi, đủ tầm nhìn để biết ta là người như thế nào. Và có lẽ họ cũng cho họ được quyền sống chung với ta, cùng ta nếm trải hết những thương đau, nên hiểu ta được nhiều đến mức như thế chăng? Nhiều người thậm chí chưa từng gặp mặt ta dù chỉ một lần. Họ nghe những người bên cạnh nói những điều không tốt về ta, họ cũng cho rằng đó là đúng. Vì bạn tao nói mày xấu nên mày chắc chắn là người xấu. Cuộc đời của mày vô cùng xấu xa như cách người khác nói vậy. Nhiều người khác còn cao siêu hơn. Họ không biết gì về ta, cũng không có bạn chung nào với ta luôn. Cái này đối với ta, họ là người xa lạ hoàn toàn 1000%. Nhưng khi câu chuyện của họ nói về ta, họ thản nhiên bình luận, buông lời bêu rếu chúng ta, mà không một phút nhìn nhận lại những gì họ đang nói, những gì họ đang làm là đúng hay sai, nên hay không nên. Đừng thấy một người hay mỉm cười mà cho rằng họ không biết tổn thương là gì. Sai lầm. Đừng thấy một người im lặng cho qua những gì bạn nói sau lưng họ, nói sai sự thật về họ, mà cho rằng họ ngu ngốc, hèn nhát và yếu đuối. Sai lầm. Đừng thấy một người dễ dàng tha thứ cho bạn trước những tổn thương bạn gây ra cho họ, mà nghĩ rằng họ thiếu sâu sắc, nông cạn trong suy nghĩ, dễ dãi trong mọi vấn đề. Sai lầm. Người hay mỉm cười là những người đã trải qua rất nhiều biến cố. Đau khổ không nhất thiết là phải than vãn, đau khổ không nhất thiết phải lúc nào cũng dùng nước mắt để phơi bày giữa thiên hạ này. Bão tố quá nhiều, thế nên họ cũng trở nên mạnh mẽ hơn. Mỉm cười là chuyện đơn giản, nhưng mỉm cười được sau tất cả những khổ đau là điều không phải ai cũng có thể làm được. Người lựa chọn im lặng đằng sau tất cả những lời đàm tiếu sai sự thật về mình, không phải họ sợ hãi, lại càng không phải họ chấp nhận mình đã sai. Người ta lựa chọn im lặng vì đã quá hiểu cuộc đời này. Lắm kẻ sân si, lắm kẻ thích bàn chuyện của người khác. Nếu một người thích đem chuyện của bạn ra để nói xấu bạn, thì bạn nói lại để làm gì? Đối với những kẻ thích dùng lời nói, thì cách tốt nhất là im lặng. Người trải qua nhiều biến cố lại càng muốn tránh xa thị phi. Kẻ thích thị phi thường tự tạo sóng gió cho chính cuộc đời mình. Người ta dễ dàng cho qua mọi chuyện, tha thứ những việc bạn đã làm khiến người ta đau lòng, chỉ đơn giản là bởi vì người ta cho rằng cuộc sống cũng có thể phạm lỗi và ai cũng cần được tha thứ. Đừng lấy sự dễ dãi đó mà thử thách lòng kiên nhẫn họ dành cho bạn. Cuộc sống là vậy, người hiểu được bạn thì dù bạn có như thế nào, họ cũng sẽ lựa chọn ở bên cạnh bạn. Người tốt nhất với bạn thật sự thì cho dù ai nói gì về bạn, người ta cũng sẽ chỉ im lặng và cùng bạn vượt qua tất cả. Nói xấu người khác không làm cho bạn tốt đẹp lên, nó chỉ chứng minh rằng tâm hồn bạn là người hẹp hòi như thế nào. Làm tổn thương một người qua những lời nói của chính mình chính là cách làm người khác hiểu nhanh nhất về nội tâm của bạn. Trước khi viết gì bêu rếu người khác, cần phải suy nghĩ thật kỹ. Mình viết như thế là đúng hay sai, là nên hay không nên. Trước khi đặt điều nói xấu người này cùng những người khác, hãy dành thời gian nghĩ đến những lúc họ khó khăn. Bạn đang ở đâu? Có ở bên cạnh để cùng họ trải qua những tháng ngày đau đớn kia không? Nhân phẩm một người, tư cách một người không phải là thứ được nhận định qua câu chữ trên mạng, qua miệng lưỡi người khác và qua sự nhìn nhận đánh giá chủ quan của chúng ta. Mạng xã hội bây giờ nguy hiểm lắm.
mọi thứ đều có thể diễn ra nhanh chóng đến mức nhân phẩm của một người chỉ cần một vài câu nói trên mạng xã hội, một vài tấm ảnh được đăng vô căn cứ, một vài bình luận công khai, vài chục lượt chia sẻ, miệng truyền miệng, tay truyền tay nhau mà nhào nặn thành một người xấu như họ mong muốn. Bản thân chúng ta, ai cũng có mặt tốt và mặt chưa tốt. Người dám nói đến những điều chưa tốt của bạn mới là bạn của bạn. Người dám khuyên nhủ bạn nên sửa chữa những gì còn thiếu sót mới chính là bạn của bạn. Nhiều người rất hả hê với việc nói xấu người khác, nhất là khi chưa kịp đủ có thời gian để tìm hiểu về cuộc đời của chúng ta. Cái đó chỉ minh chứng thêm cho sự đố kỵ và ganh tị của bản thân mình mà thôi. Nếu đã không hài lòng về nhau thì nên im lặng kết thúc mọi thứ. Cuộc sống mỗi người là của mỗi người, không ai liên quan đến ai. Nếu đã không hài lòng về nhau thì đừng làm người khác tổn thương hơn, vì đừng ảo tưởng rằng người ta sẽ đau khổ bởi những gì bạn làm. Họ cũng có cuộc đời riêng để sống và cũng không có nhiều thời gian tới mức để tâm đến bạn đâu. Thiên hạ lắm kẻ cho mình là đúng, cho mình là đủ tài giỏi, đủ thông minh để phán xét người khác. Nhưng rồi họ đâu biết rằng cuộc sống bình yên chính là cách chúng ta đối xử với những người xung quanh mình như thế nào. Bạn đối xử bình yên với những người xung quanh thì cái bạn nhận lại không chỉ có yên bình. Hơn ai hết, bạn sẽ thấy được mọi thứ đều tốt đẹp hơn rất nhiều lần. Bạn đối xử với tất cả mọi thứ xung quanh mình càng gai góc, càng hằn học, thì những thứ xung quanh bạn càng dễ quay lưng lại với bạn bởi những lời nói đó. Cuộc sống luôn tồn tại sự thật, và khi bạn có được một cuộc sống luôn có sự thật thì đừng sợ miệng đời, đừng sợ những lời đàm tiếu. Mọi chuyện không sao, cứ sống vì mình không làm gì sai cả. Và miệng lưỡi thiên hạ cũng là thứ cần được trải nghiệm để bình yên, để tâm hồn chúng ta được rèn luyện nhiều hơn. Cuộc sống này chỉ cần mỉm cười mà sống tiếp, bỏ ngoài tay những thứ không hay ho và tha thứ cho những người biết ăn năn. Đó là tất cả những gì mà chúng ta có thể làm để tiếp tục sống. Khi ta gặp những người nói xấu mình, nói những điều không tốt về bản thân mình, đó là một dấu hiệu đáng mừng. Vì sao ư? Người ấy có quan tâm thì người ấy mới nói xấu mình chứ. Bởi thế, ta cần hạnh phúc trong những trường hợp như vậy để đáp lại sự quan tâm mà người khác đã dành cho ta. Còn nhớ câu chuyện nồi cơm của Khổng Tử như sau. Vào thời Đông Chu, chiến tranh liên miên, các nước chư hầu loạn lạc, dân chúng phiêu bạt điêu linh, lầm than đói khổ. Thầy trò Khổng Tử cũng lâm vào cảnh rau cháo cầm hơi, và cũng có nhiều ngày phải nhịn đói, nhịn khát. Tuy vậy, không một ai kêu than, thoái chí, tất cả đều quyết tâm theo thầy đến cùng. May mắn thầy, sau một lộ trình dài đầy vất vả đói khát, ngày đầu tiên đến đất Tề, có một nhà hào phú từ lâu đã nghe danh Khổng Tử, nên đem biếu thầy trò ông một ít gạo. Khổng Tử liền phân công cho Tử Lộ dẫn các môn sinh vào rừng kiếm rau, còn Nhan Hồi thì đảm nhận việc thổi cơm. Tại sao Khổng Tử lại giao cho Nhan Hồi, một đệ tử đạo cao đức trọng mà ông đã đặt nhiều kỳ vọng nhất, phần việc nấu cơm? Bởi lẽ trong hoàn cảnh đám học trò của ông đói kém, vất vả dài ngày như vậy, thì việc phân công cho Nhan Hồi tạm thời quản việc nấu nướng, bếp núc là chu toàn và hợp lý hơn cả. Vậy là Tử Lộ dẫn các môn sinh vào rừng kiếm rau, Nhan Hồi thổi cơm ở nhà bếp, Khổng Tử nằm đọc sách ở nhà trên. Nơi ông nằm đọc sách vừa hay cũng đối diện với nhà bếp, chỉ cách một cái sân nhỏ. Đang đọc sách, bỗng Khổng Tử nghe một tiếng cộp từ dưới nhà bếp vọng lên. Khổng Tử ngừng đọc,
liếc mắt nhìn xuống thấy Nhan Hồi từ từ mở vung, lấy đũa xới cơm cho vào tay và nắm lại từng nắm nhỏ. Xong, Nhan Hồi đậy vung lại, liếc mắt nhìn chung quanh, rồi từ từ đưa cơm lên miệng. Hành động của Nhan Hồi không lọt qua được đôi mắt của vị thầy tôn kính. Khổng Tử thở dài, ngửa mặt lên trời mà than rằng: Chao ôi, học trò tốt nhất của ta mà lại đi ăn vụng thầy vụng bạn, đốn mạt như thế này ư? Chao ôi, bao nhiêu kỳ vọng ta đặt vào nó thế là tan thành mây khói. Sau đó, Tử Lộ cùng các môn sinh khác mang rau về. Nhan Hồi lại luộc rau. Khổng Tử vẫn nằm im đau khổ. Công việc nấu nướng cuối cùng cũng xong xuôi. Nhan Hồi và Tử Lộ dọn cơm lên nhà trên. Tất cả các môn sinh chắp tay mời Khổng Tử xơi cơm. Khổng Tử ngồi dậy và nói rằng: Các con à, chúng ta đi từ đất Lỗ sang Tề, đường xa vạn dặm. Thầy rất mừng vì trong hoàn cảnh loạn lạc, dãi nắng dầm mưa, đói khổ như thế này, mà các con vẫn giữ được tấm lòng trong sạch. Các con vẫn yêu thương đùm bọc lẫn nhau. Các con vẫn một dạ theo thầy, trải qua bao nhiêu chặng đường đói cơm khát nước. Hôm nay, ngày đầu tiên đến đất Tề, may mắn làm sao thầy trò ta lại có được bữa cơm. Bữa cơm đầu tiên trên đất Tề này làm thầy chạnh lòng nhớ đến quê hương và nước Lỗ. Thầy nhớ đến cha mẹ thầy, cho nên thầy muốn xới một bát cơm để cúng cha mẹ thầy. Các con bảo có nên chăng? Trừ Nhan Hồi đứng im, còn các môn sinh đều chắp tay thưa: Dạ thưa thầy, nên ạ. Khổng Tử lại nói: Nhưng không biết nồi cơm này có sạch hay không. Tất cả học trò không rõ ý Khổng Tử muốn nói gì, nên ngơ ngác nhìn nhau. Lúc bấy giờ, Nhan Hồi liền chắp tay thưa: Dạ thưa thầy, nồi cơm này không được sạch. Khổng Tử hỏi: Tại sao? Nhan Hồi thưa: Dạ, khi đang nấu cơm, con mở vung ra xem thử cơm đã chín đều chưa. Chẳng may một cơn gió tràn vào, bồ hóng và bụi trên nhà rơi xuống làm bẩn cả nồi cơm. Con đã nhanh tay đậy vung lại, nhưng mà không kịp. Sau đó con liền xới lớp cơm bẩn ra định vứt đi, nhưng lại nghĩ cơm thì ít, chúng huynh đệ lại đông. Nếu bỏ lớp cơm bẩn này thì vô hình trung làm mất một phần ăn. Các huynh đệ của con hẳn phải ăn ít lại. Vì thế cho nên con đã mạn phép thầy và tất cả huynh đệ ăn trước phần cơm bẩn ấy, còn phần cơm sạch để dâng thầy và mọi người. Thưa thầy, như vậy là hôm nay con đã ăn cơm rồi. Bây giờ con xin phép không ăn cơm nữa, con chỉ ăn phần rau. Và thưa thầy, nồi cơm đã ăn trước thì không nên cúng nữa à? Nghe Nhan Hồi nói xong, Khổng Tử ngửa mặt lên trời mà than rằng: Chao ôi, thế ra trên đời này có những việc chính mắt mình trông thấy rành rành mà vẫn không hiểu được đúng sự thật. Chao ôi, suy tin nữa là Khổng Tử ta lại trở thành kẻ hồ đồ mất rồi. Điều ta sợ không phải là sự thật, mà là ta sợ những người giấu đi sự thật đó. Còn nhớ khi tôi còn nhỏ, đã từng chơi một trò chơi mà tôi rất thích. Trò này là giáo viên sẽ yêu cầu học sinh ngồi đầu bàn, đọc một câu trong tờ giấy, và học sinh ngồi đầu bàn sẽ phải nói lại câu đó cho học sinh ngồi phía sau. Từng người một, cho đến học sinh ngồi cuối cùng, và học sinh ngồi cuối đó sẽ phải nói lại với tất cả mọi người điều mà người đó nghe được là gì. Điều thú vị ở đây là nội dung của câu nói mà học sinh bàn cuối nghe được hoàn toàn bị thay đổi so với bản gốc.
Và điều tôi muốn nói thêm ở đây là dù chúng ta nghe được chuyện gì đó trước khi câu chuyện đó đến được với chúng ta, thường thì đã bị bóp méo so với bản gốc, nhưng không ai rõ nó đã méo mó đến mức nào. Vậy thì làm cách nào để chúng ta biết được câu chuyện mà mình nghe được có phải là sự thật hay không? Tệ nhất là chúng ta luôn đi ngay đến kết luận và đánh giá sai về người đó hoặc điều đó. Chúng ta có thể hiểu lầm người đó, điều đó từ những thông tin sai lệch mà ta có. Và trên cả bi kịch đó là bảo người tin vào cái thấy của mình, vận động mọi người tin vào cái thấy của mình, cũng như mình tin vào cái thấy của người khác mà không suy xét lại. Con người ta ví như một kẻ mang hai cái túi, một cái trước ngực và một cái sau lưng. Cái túi chứa đựng những tật xấu của mình đeo đằng sau nên không thấy gì cả, còn cái túi đựng những khuyết điểm của người khác thì đeo ở phía trước nên nhìn thấy rất rõ ràng. Cho nên trong Kinh Chúa mới có câu: sao anh thấy cái rác trong con mắt của người anh em, mà cái xà trong con mắt của chính mình thì lại không để ý tới. Đúng vậy, một lời bất cẩn có thể gây bất hòa, một lời độc ác có thể làm hỏng cả cuộc đời, một lời đúng lúc có thể làm giảm căng thẳng, một lời yêu thương có thể đem lại hạnh phúc. Người ta chết vì con dao đâm xuyên trái tim, có người chết vì đôi ba câu nói dẫn đến cùng cực. Một câu nói có thể khiến hàng trăm trái tim rung động, nhưng cũng một lời nói cũng có thể khiến hàng vạn trái tim đầy oán hận. Có những lúc ta như kẻ ăn xin, mãi miết đi xin ý kiến, suy nghĩ, cảm xúc của người khác nghĩ như thế nào về ta. Ta như kẻ ăn xin, đi xin ý kiến kẻ khác, nhưng lại chưa một lần xin ý kiến, suy nghĩ, cảm xúc của chính mình. Bởi vì ta thiếu trí tuệ, thiếu tin tưởng vào bản thân mình chăng? Bậc trí huệ biết được điều duy nhất cho không trên thế gian này, đó chính là lời khuyên. Lời khuyên là một thứ gì đó mà ai cũng muốn cho đi một cách hào phóng. Bậc trí huệ sẽ chuẩn bị cho ta trước khi ta được nhận lời khuyên đó. Có thể sẽ mất nhiều năm để chuẩn bị cho mảnh đất, và chỉ có thể ta mới có thể gieo được hạt mầm kia. Sẽ là kẻ dại khờ nếu ta cứ vương vãi hạt mầm của mình trên tảng đá mà chẳng bận tâm đến việc mình đang phí hoại hạt mầm. Đừng nhìn vào vết mực loang trên giấy, cũng đừng quá chú tâm vào vết mực quá mức cần thiết, mà quên mất cả trang giấy trắng còn rất nhiều khoảng trắng. Con người ta cũng vậy. Phần lớn chúng ta chỉ nhìn thấy vết đen, vết bẩn, cái sai, cái xấu, mà lờ đi những khoảng trắng, những cái tốt đẹp của người khác. Thì ra người khác không quan tâm mình như mình nghĩ đâu. Mình luôn tìm kiếm mình đầu tiên trong mọi bức ảnh có hình bóng mình trong đó. Thi thoảng mình tự phán xét bản thân mình nữa chứ. Vậy mà người khác cố công tìm kiếm khuyết điểm thì mình lại khó chịu. Cớ sao không gửi lời biết ơn đến những người anh em hào phóng kia? Dù gì những con người như vậy đã dành thời gian quý báu để quan sát mình từ góc độ của chính họ. Cách mà chúng ta nhìn người khác thực chất là đang phản ánh nội tâm của chính mình. Một người đang túng thiếu sẽ thấy khó chịu với những ai dư dả. Một người sân hận sẽ luôn thấy người khác công kích và chọc tức mình. Một người không thành thật sẽ thấy mọi người đầy giả dối. Tất cả những cảm xúc và suy nghĩ tiêu cực kia đều bắt nguồn từ một tâm thức thiếu bình an. Nên điều mà chúng ta cần làm là quay trở vào bên trong để nuôi dưỡng mảnh đất tâm hồn mình vốn đang ngập đầy giông bão.
Cũng đừng nên để suy nghĩ của người khác định hình bản thân mình. Tôi tin người anh em cũng không thích điều đó đâu. Mỗi cá thể cần được tự do trong mỗi suy nghĩ. Đó là sự tự do tối thiểu nhất. Ta sống một cuộc đời luôn làm theo những gì người khác nói, mà chưa từng đặt câu hỏi. Không có câu hỏi thì không có câu trả lời. Không có câu trả lời thì cứ mãi sống theo những gì người khác nói là tốt. Ta cần suy nghĩ một lần thôi cũng được, nó có thật sự tốt với ta hay không. Khi ta đặt câu hỏi, mọi thứ đều thay đổi. Đừng nằm đó sống hết ngày theo sự sắp đặt của người khác. Hãy quan sát thật kỹ đi, rồi ta sẽ thấy nếu ta làm điều gì đó tốt, nó sẽ bảo mình là đứa ngốc làm điều tốt chẳng được trả tiền, mọi người sẽ chê cười. Nếu ta làm điều gì đó xấu, nó cũng sẽ nói mình đang làm điều gì vậy, ta sẽ xuống địa ngục. Ta đang phải khổ vì nó. Bất kỳ điều gì ta làm, nó sẽ có ở đó và kết án ta. Đây là thảm họa, đây là bi kịch của kẻ kết án trong ta gây ra. Trong từng giây phút, tiếng nói nhỏ đó vẫn thì thầm trong ta. Cho nên, này hận thù, này tuyệt vọng, này định kiến và cố chấp, hãy gạt bỏ sang một bên để cho phép bản thân mình được lắng nghe để thấu hiểu. Chỉ khi thấu hiểu thật sự, ta mới tạo nên được những khoảnh khắc tuyệt vời cho những người ta yêu thương. Học cách thấu hiểu và cảm thông. Nếu người anh em chưa làm được điều đó, chỉ ít hãy học cách lắng nghe. Khi ta im lặng, ta tự khắc sẽ học được cách lắng nghe. Thường thì chúng ta chỉ muốn nói, mà đôi khi quên mất chúng ta cũng cần học cách im lặng. Tài sản quý nhất của con người không chỉ là một cái đầu đầy kiến thức, mà nó còn phải có một trái tim đầy yêu thương. Như Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã nói, lắng nghe để hiểu, nhìn lại để thương. Một đôi tay sẵn sàng lắng nghe và đôi tay sẵn sàng giúp đỡ luôn luôn cần thiết trong cuộc sống này. Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình. Trước khi nổi giận bất bình, ngồi nghe hơi thở, lặng nhìn tự tâm. Trước khi cầu nguyện âm thầm, nhủ lòng dung thứ, lỗi lầm tha nhân. Trước khi giọt nước mắt lăn, biết dừng chân kẻo ăn năn muộn màng. Trước khi tính chuyện đá vàng, mua dây về tự buộc ràng xem sao. Trước khi nói chuyện trời cao, xem đi dưới đất bước nào trông trên. Trước khi ước vọng nhìn lên, một lần ngó xuống có thêm thương đời. Trước khi mua sắm đua đòi, phải chăng cám dỗ gọi mời rủ rê. Trước khi hẹn ước nguyện thề, vẫn lòng xem có vẹn bề trước sau. Trước khi muốn bỏ cuộc mau, nhớ tâm nhiệt huyết buổi đầu dấn thân. Trước khi từ biệt dương trần, sống cho đi thể tri ân cuộc đời. Trước khi muốn thấy ai cười, đầu tiên hàm tiếu trên môi nở chào. Trước khi muốn nếm ngọt ngào, tình thương dâng hiến gửi trao thật thà. Trước khi muốn thoát ta bà, nhớ chân thành niệm Di Đà nhất tâm.